Singapore, viên ngọc hiện đại giữa lòng châu Á, không chỉ là một trong những quốc gia phát triển hiện đại trong khu vực mà còn là biểu tượng của sự thành công và sự đổi mới. Có thể bạn chưa biết, diện tích đất liền của Singapore bao gồm 64 hòn đảo ngoài khơi bao quanh đảo chính. Tuy có diện tích khiêm tốn nhất Đông Nam Á, nhưng đảo quốc Sư Tử lại có một vị thế rất vững chắc trên thế giới và tốc độ tăng trưởng vô cùng vượt trội. Nơi đây hội tụ nhiều công trình kiến trúc nổi tiếng với những tòa nhà cao chọc trời, cảnh quan tuyệt đẹp hay những địa điểm du lịch giàu nét văn hóa đặc trưng đa sắc tộc. Với sự phát triển hiện đại như vậy, Singapore đã giật những danh hiệu đứng nhất vô cùng thú vị trên thế giới. Hôm nay, hãy cùng kênh Nhất Thế Giới khám phá những cái nhất của đảo quốc Sư Tử xinh đẹp này nhé! Đừng quên nhấn nút đăng ký kênh để tiếp tục theo dõi các video hấp dẫn khác của kênh Nhất Thế Giới trong thời gian tới nhé! 1. Merlion, biểu tượng vật lai thú vị nhất thế giới. Nằm trong những lý do khiến các du khách ghé thăm Singapore là biểu tượng đầu sư tử và thân mình hình cá Merlion. Đây là địa điểm check-in quen thuộc của mỗi du khách khi ghé thăm đảo quốc toàn màu xanh này. Merlion là một biểu tượng thể hiện sự kết hợp giữa lịch sử và các nền văn hóa đã ảnh hưởng đến Singapore. Du khách có thể ngắm tác phẩm điêu khắc huyền thoại này tại công viên Merlion. Bức tượng ngư sư có chiều cao 8,6 m, nặng 70 tấn và miệng có thể phun nước. Nó được tạo ra từ năm 1964 và được nghệ nhân điêu khắc Liêm Năng Sen tạc nên. Công trình đã được Thủ tướng lúc bấy giờ là ông Lý Quang Diệu khánh thành vào ngày 15 tháng 9 năm 1972 tại cửa sông Singapore để chào mừng tất cả du khách đến Singapore. Ý nghĩa của hình tượng sư tử biển Merlion. Từ khóa Merlion được tạo ra bởi từ Mer, có nghĩa là biển cả, và từ Lion có nghĩa là sư tử. Sẽ không quá khó để hiểu ý nghĩa của hình tượng Merlion nếu bạn tìm đọc đôi chút về lịch sử của quốc gia này. Singapore được thành lập bởi một hoàng tử Malaysia. Lần đầu tiên bước chân đến hòn đảo với mục đích kiến tạo một khu dân cư mới, hoàng tử đã nhìn thấy một con sư tử. Để bày tỏ lòng sự tôn kính với khởi đầu đó, vị hoàng tử đã đặt tên cho hòn đảo này là Singapura. Bắt nguồn từ tiếng Phạn, Singa có nghĩa là sư tử và Bura có nghĩa là thành phố thị trấn. Thân cá trong hình tượng Merlion tượng trưng cho điểm xuất phát của Singapore là một làng chài ven biển, cũng là lời nhắc nhở cho người dân về nguồn gốc của mình, cổ vũ họ đối mặt với khó khăn và thái độ lạc quan trong cuộc sống. Hơn thế nữa, đầu sư tử tượng trưng cho sức mạnh và lòng dũng cảm, thể hiện cho đam mê và khát khao vươn lên. Sự xuất hiện của Merlion đồng thời cũng đánh dấu một bước ngoặt quan trọng trong lịch sử chính trị của Singapore, phản ánh giai đoạn Singapore vượt qua cái bóng là thuộc địa của Vương quốc Anh và giành độc lập. Và hiện nay, Merlion không chỉ đơn giản là một biểu tượng, mà còn được coi là linh vật của quốc gia phồn thịnh nhất Đông Nam Á này. Hai. Singapore có cảng sầm uất nhất thế giới. Cảng Singapore tiếp tục giữ vị trí trung tâm hàng hải số 1 thế giới năm thứ 8 liên tiếp trên bảng xếp hạng. Nằm ở eo biển Singapore, cảng Singapore từng là cảng nhộn nhịp nhất thế giới trước khi bị soán ngôi bởi cảng Thượng Hải vào năm 2010. Với diện tích 725,1 km2, có 60 bến cảng nằm gần eo biển Malacca là lợi thế địa lý quan trọng nhất của Singapore. Cảng Singapore là cảng lớn thứ hai thế giới, tiếp nhận 130.000 tàu cập bến mỗi năm. Cảng Singapore hiện cung cấp kết nối tới hơn 600 cảng tại 123 quốc gia trên 6 lục địa. Cảng kết nối châu Á, châu Âu và châu Mỹ, được trang bị hơn 200 cầu cảng và có vị trí chiến lược khi là nằm ngay xích đạo, không bị giông bão hay thời tiết xấu đe dọa. Bến cảng hầu như hoạt động suốt năm, thuận lợi cho xếp dỡ hàng hóa. Ngoài ra, đây là cảng trung chuyển bận rộn nhất thế giới, xử lý khoảng 20% tổng số container vận chuyển của thế giới và 50% nguồn cung cấp dầu thô hàng năm trên toàn cầu đều đi qua cảng Singapore. Chính phủ Singapore đã đóng một vai trò quan trọng trong việc thúc đẩy sự phát triển của đất nước với vị thế là một trung tâm vận tải biển quốc tế. Dưới sự hỗ trợ và lãnh đạo của Cơ quan Hàng hải và Cảng Singapore, MBA, quốc đảo này đã tiếp tục phát triển ngành hàng hải của mình với những tiến bộ công nghệ về nhiên liệu vận chuyển trong tương lai, đổi mới, cải tiến an toàn, nuôi dưỡng tài năng trẻ và chuyển đổi trong lực lượng lao động hàng hải. 3. Thác nước trong nhà cao nhất thế giới. Thác nước Rainwater được khai trương vào ngày 17 tháng 4 năm 2019,
là một thác nước cao lớn tại khu Gyeongsangi và khu vực này đã được công nhận là thác nước trong nhà cao nhất thế giới với chiều cao 40 m và bao xung quanh là một khu rừng dạng bậc thang 4 tầng. Nước được sử dụng ở đây hoàn toàn là nước mưa tự nhiên, có khoảng 500.000 lít nước mưa sẽ được bơm từ dưới ngầm tích trữ lên trên mái, sau đó lại cho rơi tự do xuống từ độ cao 40 m. Dưới sàn còn có các tường chắn nước văng ra sàn được làm bằng đá tảng nên rất vững chắc. Thác nước chảy từ trần kính xuống tận tầng hầm, đi qua tổng cộng 7 tầng của tòa nhà với một vòi phun khúc xạ ánh sáng mặt trời để tạo ra cầu vồng. Đây cũng là một trong những điểm được du khách quốc tế check-in nhiều nhất khi đến với Singapore và sân bay Gyeongsangi. 4. Vườn bách thảo và vườn lan nhiệt đới lớn nhất thế giới. Botanic Garden là một biểu tượng vô giá của thiên nhiên và văn hóa tại đảo quốc Singapore. Được thành lập vào năm 1859, đây là di sản thế giới đầu tiên của Singapore và được UNESCO công nhận là di sản thế giới vào năm 2015. Nằm cách trung tâm thành phố Singapore khoảng hơn 20 km. Với diện tích lên đến 74 ha, Botanic Garden hiện đang là vườn bách thảo lớn nhất thế giới. Khu vườn mở cửa từ 5 giờ sáng đến 12 giờ đêm tất cả các ngày trong tuần. Không những thế, nơi đây còn miễn phí vé vào cửa cho du khách. Chính vì vậy mỗi ngày luôn có hàng vạn người đến khám phá vườn bách thảo Botanic Garden. Thời điểm tuyệt vời nhất để đến đây là vào buổi sáng sớm. Khi thời tiết mát mẻ, không khí trong lành cũng là thời điểm các loài hoa tại đây nở đẹp nhất. Nơi này không chỉ có đa dạng các giống loài thực vật cho bạn nghiên cứu và ngắm nhìn mà còn được xem là trung tâm khoa học, nghiên cứu và bảo tồn thực vật quan trọng, đóng góp vào sự đa dạng sinh học của hành tinh. Singapore Botanic Garden cho đến nay vẫn giữ gìn được mô hình vườn thực vật nhiệt đới thời thuộc địa Anh. Nhờ những công trình lịch sử, đóng góp khoa học cũng như sự bảo tồn kỹ càng đối với rừng mưa nhiệt đới, nơi này đã được UNESCO công nhận là di sản thế giới. National Orchid Garden tại đang là nơi trưng bày hoa lan nhiệt đới lớn nhất trên thế giới. Với những con số khủng về chủng loại, hơn 60.000 cây lan được nhân giống từ 1.000 loài lan ban đầu và 2.000 giống lai khác nhau. Ngoài các loại hoa thông thường, khu vườn cũng có khu vực riêng dành cho những loài lan quý hiếm đang có nguy cơ tuyệt chủng. Bằng công nghệ chăm sóc tiên tiến và bảo quản riêng, nơi này đang cố gắng bảo tồn và khôi phục các giống hoa lan này. Khu vườn lan này có thiết kế độc nhất vô nhị. Người chủ vườn đã sắp xếp các loài lan theo những màu sắc khác nhau phù hợp với từng nhóm mùa trong năm. Ví dụ, mùa xuân, hoa lan kem và hoa lan vàng sẽ đặt cạnh nhau. Còn mùa thu chính là hoa lan tím yêu kiều và hoa lan trắng chính là đại diện cho khung cảnh của mùa đông. 5. Nhà kính lớn nhất thế giới. Nằm trong Garden by the Bay, khu nhà kính Flower Dome tái hiện khí hậu khô mát của vùng Địa Trung Hải, phía Tây Nam Phi và miền Bắc Australia, với hơn 32.000 loài thực vật thuộc 160 chủng loại, họ và giống cây trồng khác nhau. Flower Dome là khu nhà kính tuyệt vời lớn nhất thế giới, được liệt kê trong sách kỷ lục thế giới Guinness năm 2015. Đây cũng là nhà kính vô cực lớn nhất hành tinh. Công trình này là niềm tự hào của đất nước Singapore về sự sáng tạo. Tại đây bạn sẽ được chiêm ngưỡng đủ loại hoa với 7 khu vườn mà mỗi vườn là các loài thực vật khác nhau. Công trình này có mái vòm cao 38 m và nhiệt độ bên trong từ 23 đến 25 độ C và thấp dần hơn khi đêm xuống. Flower Dome nằm trong khu nhà kính có diện tích khá lớn được thiết kế bởi kiến trúc sư E.R. Wilkinson. Việc xây dựng nhà kính như vậy giúp khách tham quan có thể chiêm ngưỡng được một cách toàn vẹn nhất, chân thực nhất và không gian rộng lớn giúp bạn thỏa thích ngắm nghía. Tới đây, mùa hè nóng bức của khí hậu Singapore dường như hoàn toàn bị đẩy lùi. Chính vì thế, nhiều người lựa chọn đây là nơi đến trong hành trình thư giãn ngày hè của mình với gia đình hay bạn bè, người yêu như đi tản bộ hưởng thụ không khí mát mẻ, trong lành và mùi cây cỏ thiên nhiên. Điểm nổi bật của Flower Dome là những bông hoa rực rỡ trong các màn trình diễn đầy màu sắc của Flower Field, qua đó thể hiện các mùa, lễ hội ở chủ đề khác nhau. Không chỉ vậy, nếu tới Flower Dome vào mùa xuân, bạn sẽ thấy không khí trong đây cực rộn ràng như Tết, bởi những thỏi vàng to oành, những tràng pháo, các bức nền đỏ chữ vàng được trang trí khắp nơi với lời chúc ý nghĩa một năm tài lộc, thuận buồm xuôi gió. Đúng như tên gọi của nó, khi bước vào khu vực này, lữ khách sẽ dễ dàng bị choáng ngợp bởi muôn vàn loài cây, loài hoa đua nhau khoe sắc.
Cả không gian rực rỡ và sôi động lôi cuốn ánh nhìn. Chắc chắn bạn sẽ tiêu tốn hàng giờ liền để chụp ảnh check-in ở khu vườn Flower Dome này đó. 6. Thủy cung nước ngọt lớn nhất thế giới. Được xây dựng trên diện tích 12 hecta, chính thức mở cửa đón khách vào năm 2013. River Safari hay mới được đổi tên mới là River Wonders là khu công viên sinh thái đồ sộ sở hữu vô vàn loài thủy sinh từ 8 hệ sinh thái lớn nhất hành tinh, bao gồm cả sông Cửu Long, sông Amazon, sông Hằng và sông Mississippi. Đây cũng là công viên sông nước hoang dã đầu tiên tại châu Á. River Wonders Singapore thuộc quyền quản lý của Tổ chức Bảo tồn Động vật Hoang dã Singapore, WRS, một tổ chức sở hữu nhiều khu du lịch bảo tồn hoang dã như Sở thú Singapore, Công viên hoang dã Night Safari và vườn chim Jurong. Theo thống kê gần nhất, River Wonders là ngôi nhà chung của 150 loài cây, hơn 300 loài động vật, trong đó có 42 loài được ghi danh trong sách đỏ. Tại River Wonders có hẳn một bể chứa khổng lồ thể tích 2.000 mét khối nước với kích thước chiều dài 22 mét và chiều rộng 4 mét. Đến với River Wonders, khách du lịch sẽ được nạp thêm kiến thức về thủy sinh và thêm yêu thiên nhiên sông nước. Bạn sẽ được bơi thuyền trên sông và gặp những loài động vật thủy sinh, cá khổng lồ như rái cá, kỳ nhông và loài cá trê sông Mekong cực kỳ quý hiếm. Sau đó dạo qua phòng trưng bày nước ngọt và bước vào triển lãm để tìm hiểu về đời sống hoang dã độc đáo ở môi trường sông nước. Nơi đây đã trở thành điểm dừng chân must go khi tới tham quan quốc đảo của nhiều du khách, đặc biệt là gia đình có trẻ nhỏ và những ai muốn tìm hiểu về động vật thì River Wonders Singapore quả thật là một nơi khá lý tưởng để đến thăm. Thủy cung sẽ được mở cửa từ 9 giờ sáng đến 6 giờ tối hàng ngày. Để vào tham quan thủy cung, bạn sẽ phải trả 28 đô la Mỹ dành cho vé người lớn, 23 đô la Mỹ cho vé trẻ em 3 đến 12 tuổi và 17,5 đô la Mỹ cho người cao tuổi trên 60. Bảy. Hộ chiếu quyền lực nhất thế giới. Singapore có hộ chiếu mạnh nhất thế giới tính đến năm 2023, cung cấp cho công dân của mình quyền miễn thị thực đến 193 quốc gia, thay thế vị trí Nhật Bản và dẫn trước một số quốc gia như Tây Ban Nha, Đức, Hàn Quốc, Phần Lan hoặc Đan Mạch. Mọi chuyện không phải lúc nào cũng như vậy và Singapore đã cải thiện tình hình của mình một cách chậm rãi, tăng 1 hoặc 2 bậc mỗi năm từ vị trí thứ 11 vào năm 2010. Sức mạnh của hộ chiếu của nước này là nhờ vào mối quan hệ ngoại giao tuyệt vời với hầu hết các quốc gia trong khu vực trên thế giới và đặc biệt là ở châu Á. Singapore là thỏi nam châm thu hút dòng tiền đầu tư đổ vào gần đây do các biến động địa chính trị trên thế giới. Tuy nhiên, việc được cấp hộ chiếu Singapore không phải dễ dàng. Quốc gia 5,6 triệu dân này đã cấp quyền công dân cho khoảng 23.100 người nước ngoài năm ngoái. Tuy nhiên, giới chức Singapore hồi đầu năm nay bãi bỏ chính sách cấp quốc tịch dựa trên tài sản ròng của các cá nhân. Người Singapore được miễn thị thực vào Myanmar, Trung Quốc và Mông Cổ mà các hộ chiếu châu Âu khác không có quyền tiếp cận, cũng như Cuba và một số quốc gia ở châu Phi bị cấm sử dụng hầu hết các hộ chiếu như Djibouti hoặc Angola. Video hôm nay đến đây là kết thúc. Nếu các bạn cảm thấy video này hấp dẫn và hữu ích thì đừng quên đăng ký kênh, để lại bình luận bên dưới và chia sẻ video này giúp mình nhé. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở các video tiếp theo.